Chào các bạn, hôm nay mình có một ít tổ ong mình lượm được các bạn. Mình chuẩn bị nấu sáp thôi. Thì cái phần nấu sáp này thì mình có thể sử dụng cái sáp ong để mình làm đèn cầy để đốt khi cúp điện hoặc là làm son môi. Còn nếu như mà các bạn mà dự định nuôi ong á thì mình lấy cái sáp ong để mình hàn chân tầng hoặc là tạo mũ chúa. Nói chung cũng khá nhiều công dụng. Hôm nay thì có dịp nấu sáp ong nên quay chia sẻ đến các bạn nào mà dự định nuôi ong hoặc là mình nấu sáp để làm công việc khác á, thì mình có thể tham khảo thêm nhé. Cái này là cái xác của tổ ong ruồi các bạn. Nó bỏ đi rồi mình lụm lại mình đem về nấu sáp thôi. Còn phần trắng trắng này là mấy cái phần sáp lưỡi mèo của những cái tổ ong dư á. Nó xây lưỡi mèo dư mình bóp chung nó lại với nhau. Đây là hai cái phần sáp lưỡi mèo. Cái này là sáp cũ đó các bạn, còn cái này là sáp mới mình mới bẻ ngày hôm qua. Mình đi cái mặt ong đó mình bẻ ra. Cái sáp mới này nó vàng tươi luôn rồi các bạn, còn cái sáp cũ này thì nó trắng nha. Mình không biết là có phải là do cái phấn của bông phượng nó làm cho cái sáp này vàng hay là do cái mùa này sáp nó vàng nữa các bạn. Chỉ thấy là thường là nó màu trắng này thôi. Còn cái sáp mới hái đây thì nó mới bẻ từ tổ ra thì nó vàng tươi luôn. Thì bây giờ mình chuẩn bị nấu phần sáp này thôi các bạn. Bên đây mình chuẩn bị một cái nồi, mình đang nấu nước sôi. Rồi nước sôi rồi mình bỏ phần tổ ong này vô, mình bỏ trực tiếp vô luôn. Nấu kiểu này thì nó nhanh tan cái sáp hơn các bạn. Cái này mình dò lọn nó hơi cứng rồi. Nếu mà các bạn thì mới nuôi thì không có cái phần sáp lưỡi mèo này nhiều thì mình có thể tận dụng cái phần tổ ong ruồi bên ngoài mình thấy thì mình bắt để mình lấy cái phần sáp của nó, cái tổ bỏ đi thì mình lấy con sáp đó. Thì cái lúc đầu mình mới nuôi thì cũng chưa có sáp đâu các bạn, toàn là mình lấy từ những cái ổ ong ruồi ra thôi. Về để mình hàn chân tầng, chứ mới đầu thì chưa có phần sáp này, mình nuôi mình bắt từ trụ điện về thì nó chưa có sáp lưỡi mèo để mình lấy. Mấy lần trước thì mình cũng có cắt mấy cái cầu cũ ra để mình nấu, mà sau này mình nấu mình rút kinh nghiệm ra, mình nấu cái theo kiểu này nó sẽ nhanh hơn, tiết kiệm thời gian của mình hơn các bạn. Mình nấu trực tiếp về cho nó chảy ra luôn. Đây cái phần tổ ong mình nấu nó tan ra hết rồi các bạn, mình khuấy mà cảm giác nó tan lỏng ra hết là được rồi, nó rầu ra hết rồi được. Thì vậy là mình đổ ra để mình dắt lấy cái phần sáp thôi. Đây là cái nồi mình chuẩn bị sẵn cái nồi với là một cái miếng vải mùng để chút mình lượt cái phần sáp ra thôi. Đây, tranh thủ lúc còn nóng mình sẽ dắt lấy cái phần sáp đó thôi các bạn. Đây, có nhiều thì mình sẽ sử dụng một cái thao nó to hơn, còn ít thì mình sử dụng cái nhỏ nhỏ vậy là được rồi. Thì cái phần xác của tổ ong này thì mình khi mình bắt được thì mình lấy được thì mình tranh thủ mình nấu sớm rồi các bạn. Để lâu quá thì cái phần sáp này nó bị sâu ăn sáp, nó ăn hết cái phần sáp này thì nó sẽ làm giảm chất lượng, ít phần sáp mình nấu nó sẽ ít lại, không còn nhiều như lúc mà còn mới nữa. Mình sẽ lấy cái đũa mình kẹp lại để mình rút lại các bạn, cho nó cái phần xác này nó khô lại luôn, ra hết chất sáp trong này luôn. Mình ép nó ra. Làm kiểu này thì nó nhanh hơn. Mình nấu thời gian nó rút ngắn được thời gian. Còn nếu mà các bạn bỏ nguyên cái túi như vậy vô mình nấu luôn thì cũng được. Mà
cái thời gian nó tan ra thì lâu hơn, mình dắt như vậy thì sẽ nhanh hơn. Mình nấu sôi vừa cái sáp nó tan ra vừa hết là mình bắt đầu mình dắt là nó sẽ nhanh hơn. Mình ép cho nó khô lại luôn. Đặt cho nó ra hết nước luôn các bạn, tranh thủ lúc còn nóng để nguội là sáp nó đông rồi. Thì cái chất lượng màu sáp thì tùy theo cái tổ thôi. Cái tổ còn mới thì sáp ra sẽ rất là trắng, còn cái tổ mình lấy từ cái tổ ong ruồi nó bỏ đi ra, cái bã nó còn đen cỡ này là sáp nó không được trắng luôn đâu các bạn. Nhưng mình lấy sáp lưỡi mèo của những cái ong mới xay á, sáp đó là trắng cực kỳ luôn, cực kỳ đẹp luôn các bạn. Chỗ này thì sáp này nó hơi đen chút rồi, nhặt cho khô luôn. Này thì rất là nóng, sáp nó nóng như là nhìn nó màng màng lớp trên giống như là mỡ vậy các bạn. Phần bã này thì mình sẽ bỏ đi. Cái này mình bỏ đi là được rồi các bạn. Đây cái phần sáp ong mình mới vừa nấu xong rồi các bạn. Nó đóng lớp trên màng màng giống như một lớp mỡ màu nó hơi vàng vàng các bạn. Cái này thì các bạn có thể để về cho nó nguội. Thì mình lấy ra thì nó nguyên miếng rất là láng, rất là đẹp các bạn. Còn không thì mình sẽ bỏ ở một cái thau nó to hơn. Cái mình chế nước trong vòng cái nồi như vậy nè cho nó mát á, nó nguội thì nó càng nguội càng nhanh thì nó càng mau đông lại các bạn. Cái phần sáp này thì nó nguội nó tự đặt thôi. Còn như mình thì mình thấy mình thường hay là xả nước vô trong này cho nó nguội lớp trên này thôi, tại vì cái phần sáp nó nằm ở trên này thôi. Mình xả nước vào thì nó nguội lớp trên nó tự đông lại là thôi, nó rất là nhanh. Còn nếu mình chờ thì nó rất là lâu các bạn, như đây nước thì rất là lâu, khoảng mấy tiếng đồng hồ nó mới đông lại hết. Còn mình thì mình cứ xả nước nhẹ nhẹ vậy nè là nó đông lớp trên mặt trước nè, nước nhiều tới đâu là nó đặt lại tới đó hết. Tại vì cái phần sáp nó nổi, nó nhẹ hơn nước các bạn, nó nổi lên trên thì gặp nước trên này nó mát, nó tự nó đông lại thôi. Mình làm vậy thì nó nhanh hơn, nó tiết kiệm thời gian hơn. Nhưng mà cái này thì nó cũng có nhược điểm của nó, mình làm nguội nhanh quá thì cái lớp phía dưới của nó nhiều khi nó còn sót lại, nó bám một ít trong cái nồi hoặc một ít dụng cụ mình đựng nha. Còn nếu không thì mình cứ việc để như này, vài tiếng thì mình lỡ mình lấy ra nó nguội ra, nó đông lại thì mình lấy thôi. Còn không mình làm theo cái này thì rất là nhanh, nhưng mà nhìn miếng sáp nó không được đẹp đâu các bạn. Nhìn nó xấu quắc nè. Chủ yếu là mình làm cho nó nhanh thôi, làm nhẹ nhẹ thôi để cái lớp phía dưới này nó, lớp cặn ở phía dưới nó dính lên trên thì nhìn cái miếng sáp mình nó rất là dơ. Đó, bắt đầu đông hết lớp trên mặt nè. Cái này đông hết thì mình sẽ xả mạnh nha. Sáp mà gặp nước nó nguội nó sẽ đông lại liền thôi. Rồi giờ mình chỉ việc đổ cái phần nước này ra thôi, mình thu phần sáp. Nó dính cứng trong cái nồi luôn à. Phần nước dưới còn rất là nóng các bạn. Phía dưới còn nóng nên cái phần sáp nhiều khi mình đổ ra nó nóng quá nó chảy bớt ra sáp ra. Còn nếu để nguội tự nhiên thì nó vẫn còn nguyên, rất là đẹp. Mình làm cho nó nguội bớt cái phần nước phía dưới đây. Rồi cái phần nước này nó
mát là được các bạn, đừng nóng giật tay ra luôn, là lúc đó là sáp nó chảy ra luôn, nó trôi ra ngoài theo nước luôn. Còn phía dưới là nó cạn thôi. Làm vậy thì nó sẽ nhanh hơn, còn mình chờ đợi kiểu kia thì nó hơi lâu. Này thì mình giờ nó khô rồi, cứng rồi, mình chỉ việc gỡ ra thôi. Để mình lấy cái dao, đây mình sử dụng cái dao để mình sắn ra thôi, giờ nó đông cứng rồi. Đây cái phần sáp ong mình mới vừa lấy ra xong rồi các bạn, nhìn nó rất là xấu. Cái mặt này thì nó hơi dính cặn một chút, mình phơi cho nó khô nước đi rồi mình mới đem cắt thôi các bạn. Còn cái này là mình để cho nó khô tự nhiên đó các bạn, để im tự nó khô thành. Lúc trước mình bỏ trong mấy cái tô á thì nhìn nó rất là đẹp, rất là láng. Cái này lúc trước mình cũng nấu theo kiểu chế nước này các bạn, cục to cho bá nè. Cái này thì mình nấu bằng chảo á, nhìn nó láng, mình để từ nó đông lại á, nó lâu. Nếu mình nấu mình để nhiều, mình để nước nhiều á thì mình nấu nhiều thì nó rất là lâu đặc. Cái miếng này nha, tùy theo cái sáp ong nó cặn nhiều thì nhìn nó cái màu nó hơi dơ dơ các bạn, còn nếu mà ít cặn thì nhìn nó sạch hơn, nhìn nó láng hơn. Thì có hai cách để các bạn nấu, một cách là để mình nấu mình cho nhanh thì nhìn nó xấu hơn, còn cái này mình để cho nó tự nguội từ từ thì nhìn nó đẹp hơn các bạn, nhìn nó láng hơn. Rồi cái này mình để cho nó khô rồi mình đem cắt thôi. Video mình đến đây cũng kết thúc. Xin chào tạm biệt các bạn và hẹn gặp ở những video tiếp theo nhé.